Đây là cầu Edin, địa phận thuộc đất Nirvan. Đây là dòng suối Edin. Xa xa dòng suối Edin nơi vùng đất Nirvan chảy xuống hướng trời lặn, quý vị. Dòng suối này bên vùng Edin thuộc xã Edin, miền Trung Nga. Dòng suối Edin. Đây là dòng suối Edin các bạn. Đây là một con khác. Đây là dòng suối Edin. Đây đi ngược lên hướng mặt trời mọc là Nirvan. Và đi sau đi trong qua. Đây là bến nước bên dòng suối Edin. Các bạn, đây là mùa nắng đã khô rồi, có lẽ bến nước này không còn dùng nữa.